Hello anh em. Bữa nay mình đi test thử cái cần mà mới phục dựng lại đó. Thử coi nó có như ý mình chưa. Mình xuống với cái hồ Thành Long thuộc Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Hồ câu cá giải trí đó, câu lên thả xuống. Hồ này nó nhiều cá cho nên là test được. Đi vô mấy cái hồ cá thịt chùa lắm, chưa chắc thì được con nào, không có thử tải được. Đây, thử cái cần này. Cái cần này mới sửa lại. Mình xuống mình thử coi nó có như ý mình không nha anh này. Vị thì mỗi câu có bánh mì. Này cắt nhỏ ra để làm cái cốt đó. Rồi mình trộn cám móc vô. Ở đây là cũng cái này cho nó lẹ. Móc bánh tráng thì lâu lắm. Bánh mì ha. Xung quanh cũng có người chơi, người chờ người nữa, người bạn xuống rồi giờ cho ông đẩy xuống. Rồi, đây rồi. Trời ơi, chờ cám nãy giờ nè. Chờ cám luôn, rồi nhanh luôn, vô trộn cám luôn. Đó, đây là cần cũ này, đến từ quận 12. Hello anh em đi. Cũ đến từ quận 12 nha, cũng sát lắm. Nhờ hôm nay đi mong cá lên được. Là Lê Thanh Tùng, Lê Tùng quận 12. Đang xuống là nghĩa bãi, nghĩa bến rồi. Vô đi anh, trộn cám anh. Theo thông tin đó, thì hồ này thì nó sẽ chịu cái loại cám này. Cám này là cám gì? Cám gì? Cám hello à? Cám hello. Cám viên hello. Nổi nha. Rồi, giờ để trộn cám. Cũng đá là chuẩn bị mồi nha. Không chịu vô nước. Cái này là anh làm mồi cho đánh. Trộn với lại cám bột. Cám bột trắng ở trong này đó. Bún. Đó, cái trộn cẩm vậy đó. Cá này dễ ăn, dễ nuôi. Đó, vậy thôi. Đây, nước tới đây. Đó, nước. Đây là cái công đoạn là Tùng anh trộn mồi. Bánh mì sẵn rồi. Đây, trộn mồi xong rồi bắt đầu bóp mồi xong rồi bắt đầu bước ra ngoài sân luôn. Nó gần. Kỳ dẻo tay không? Bật kế bên nó khen quá đã luôn, biết rồi. Nghe cái mùi là tôi mê rồi. Đảo sơ thì nó như này. Giờ đã chuẩn bị là móc mồi nha. Để lưỡi câu. Lưỡi câu như này. Đây mini thì chùm 4 lưỡi thôi ha. Đánh nho 4 thôi ha. Đó, chùm là 4 lưỡi như vậy thôi. Móc vô để vậy thôi. Chùm là
4 nhát, bốn nhát. Đấy. Cho ăn, không cho ăn mình phải đi mua bỏ vô cho ăn. Lấy cá này nó kêu. Rồi, đơn giản vậy thôi. Ok. 4 cục, 4 chùm, 4 hòn. Nè, lợn cợn nè. Lợn cợn, trắng, đen, xanh, đỏ rồi. Cục bơm hết. Yếu rồi nó kêu mình. Lý do là nãy là nó không nổi là do thêm một tí nữa cho nó khô nó nổi. Ok chưa? Ráo ráo đều đều được rồi phải không? Test là cục mồi rồi. Đó. Bỏ xuống mà nó phình như vậy lên là liên tưởng đến vấn đề gì không? Bỏ tủm nổi lên là vớt thôi. Ok. Rồi xong à. Má rồi quất nha. Đây cũng là đang chuẩn bị vô luôn. Ben. Hả? Ben vàng 18 mà. Ráp đi về chiến đấu nha. Hai cái chốc đang chờ nha. Nhanh chút. Xong rồi. Mồi có sẵn không? Còn thấy không? Biết luôn cái tàu đó mới được. Lên cá lên. Mồi này ăn súp rồi. Cá ăn mèo quá. Dướng chút xíu, dướng tàu lá chút xíu. Xử lý tàu lá luôn. Leo nữa, leo dừa nữa. Con cá là cái leo dừa hoài. Cọc luôn. Hồ rộng thoáng mát mà chưa có con nào lên nha. Bên đây lên này nè. Đây đang cảo mạnh này nè. Cảo mạnh hả anh ơi. Cánh vàng 18 lên này nè. Dỡ thẳng bờ luôn nha anh. Dừng dỡ đi sống. Rồi tiếp tục nha. Vô hả? Vô cọc hả? Căng à.
mạnh luôn nha. Chúc mừng anh nha. Dạ, phải một cái đi. Lên. Trời. Gạt máy cái. Đây bắt này. Chặt em lúc này, giữ chặt em lúc này, không buông tay, để cho anh khóc thêm một lần nữa thôi, thêm một lần cuối cùng, rồi ta sẽ rời xa. Vậy là kết thúc sau nhiều năm nói cười. Ta cũng không thể nào đi chung đôi. Vậy là anh sai. Đây bóc rồi. Rồi đói bụng rồi, chưa làm nhẹ làm miếng mì anh ơi. Rồi làm miếng cho nó có sức đi rồi kéo tiếp. Rồi chưa làm miếng mì được nhận bụng. Mì gói thôi nè, anh em dùng nha. Qua lão già vô. Rồi, xin mời.
Thôi test như đó đủ rồi, chuẩn bị về thôi. Nói chung là chơi cũng giác, nó cũng lên, nhỏ có lớn có, cá lạ cũng có. Này cũng được, bộ này quýnh cũng cảm giác. Test hôm nay là thành công rồi ha Chúc. Chạy nữa hả? Chạy nè, bắt luôn nè, chạy tiếp nè, chơi về còn chưa yên nữa nè. Về chưa yên nữa nè. Phen ơi. Cái chú. Mạnh coi. Lên dê rồi mà cả con ăn. Chạy te te. Tới chưa? Lên lúc. Quá anh ơi. Rồi, để vô. Thở đi. Thở đi. Rồi, ok. Dọn dẹp về đẹp rồi đó. Đau chuồng máy móc lên. Đánh là không sợ cá chạy nữa, không sợ chạy nữa rồi, cá ăn nó mồi, nó dư mồi luôn. Bây giờ bỏ rồi, chia tay. Hẹn gặp lại dịp sau nha. Bye bye. Về sớm rước con rồi đi học rồi.